Xin chào các bạn nhỏ. Video hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục học bảng chữ cái tiếng Việt nhé. Đây là chữ A in hoa. A. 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 Đây là chữ A in thường. A. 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 Cái ca. A. Cá chép. A. Ba ba. Đây là cách viết chữ A. Đây là chữ Á in hoa. Á. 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 Đây là chữ Á in thường. Á. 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 Canh nhà. Á. Thành lành. Á. Bắp cải. Đây là cách viết chữ Á. Đây là chữ ớ in hoa. Ớ. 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 Đây là chữ ớ in thường. Ớ. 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 Bồ câu. Ớ. Cá sấu. Ớ. Con trâu. Đây là cách viết chữ ớ. Đây là chữ bờ in hoa. Bờ. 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 Đây là chữ bờ in thường. Bờ. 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 Con bò. Bờ. Bàn chải. Bờ. Bút chì. Đây là cách viết chữ bờ. Đây là chữ cờ in hoa. Cờ. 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 Đây là chữ cờ in thường. Cờ. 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 Con cua. Cờ. Con cò. Cờ. Con công. Đây là cách viết chữ cờ. Đây là chữ giờ in hoa. Giờ. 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 Đây là chữ giờ in thường. Giờ. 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 Con dê. Giờ. Quả dừa. Giờ. Dưa hấu. Đây là cách viết chữ giờ. Đây là chữ đờ in hoa. Đờ. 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 Đây là chữ đờ in thường. Đờ.
đờ, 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 đu đủ, đờ, quả đào, đờ, xe đạp. Đây là cách viết chữ đờ. Đây là chữ E in hoa. E, E, E. Đây là chữ E in thường. E, E, E. E, con ghẹ. E, con ve. E, hạt dẻ. Đây là cách viết chữ E. Đây là chữ E in hoa. E, E, E. Đây là chữ E in thường. E, E, E. E, quả khế. Ê, quả lê. Ê, con dế. Đây là cách viết chữ ê. Đây là chữ g đơn in hoa. G, G, G. Đây là chữ G đơn in thường. G, G, G. G, con gấu. G, củ gừng. G, viên gạch. Đây là cách viết chữ G đơn. Đây là chữ H in hoa. H, H, H. Đây là chữ H in thường. H, H, H. Hờ, củ hành. Hờ, cá heo. Hờ, hà mã. Đây là cách viết chữ hờ. Đây là chữ y ngắn in hoa. Y, Y, Y. Đây là chữ Y ngắn in thường. Y, Y, Y. Y, viên bi. Y, tô mì. Y, bí đỏ. Đây là cách viết chữ Y ngắn. Đây là chữ K in hoa. K, K, K. Đây là chữ K in thường. K, K, K. K, viên kẹo. K, cá kiếm. K, cây kéo. Đây là cách viết chữ K.
Đây là chữ L in hoa. L. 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 Đây là chữ L in thường. L. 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 Lạc đà. L. Con lừa. L. Con lợn. Đây là cách viết chữ L. Đây là chữ M in hoa. M. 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 Đây là chữ M in thường. M. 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 Con mực. M. Cá mập. M. Con mèo. Đây là cách viết chữ M. Đây là chữ N in hoa. N. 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 Đây là chữ N in thường. N. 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 Cái nón. N. Cano. N. Pháo nổ. Đây là cách viết chữ N. Đây là chữ O in hoa. O. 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 Đây là chữ O in thường. O. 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 Chùm nho. O. Con thỏ. O. Con chó. Đây là cách viết chữ O. Đây là chữ O in hoa. O. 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 Đây là chữ O in thường. O. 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 Cái tô. O. Cá rô. O. Cái ô. Đây là cách viết chữ O. Đây là chữ Ơ in hoa. Ơ. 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 Đây là chữ Ơ in thường. Ơ. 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 Quả bơ. Ơ. Cái nơ. Ơ. Lá cờ. Đây là cách viết chữ Ơ. Đây là chữ P in hoa. P. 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 Đây là chữ P in thường. P. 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 Đèn pin. P. Đàn piano. P. Pano. Đây là cách viết chữ P.
Đây là chữ quy in hoa. Quy, quy, quy. Đây là chữ quy in thường. Quy, quy, quy. Quy hộp quà. Quy quạt sấy. Quy que kem. Đây là cách viết chữ quy. Đây là chữ r in hoa. R, r, r. Đây là chữ r in thường. R, r, r. R, cái rổ. R, con rùa. R, con rồng. Đây là cách viết chữ R. Đây là chữ S in hoa. S, S, S. Đây là chữ S in thường. S, S, S. S, ngôi sao. S, san hô. S, chim sáo. Đây là cách viết chữ S. Đây là chữ tờ in hoa. Tờ, tờ, tờ. Đây là chữ tờ in thường. Tờ, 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 tờ. Quả táo. Tờ, tôm hùm. Tờ, tàu ngầm. Đây là cách viết chữ tờ. Đây là chữ U in hoa. U, U, U. Đây là chữ U in thường. U, U, U. U, cá thu. U, xe lu. U, chú hề. Đây là cách viết chữ U. Đây là chữ ư in hoa. Ư, ư, ư. Đây là chữ ư in thường. Ư, ư, ư. Ư, sư tử. Ư, cá ngừ. Ư, hoa sứ. Đây là cách viết chữ ư. Đây là chữ V in hoa. V, V, V. Đây là chữ V in thường. V, V, V. V, con vịt. V, con voi.
vờ, cái võng. Đây là cách viết chữ vờ. Đây là chữ X sờ in hoa. Sờ, sờ, sờ. Đây là chữ X sờ in thường. Sờ, sờ, sờ. Sờ, cái xô. Sờ, cái sẻng. Sờ, bánh xe. Đây là cách viết chữ X sờ. Đây là chữ Y dài in hoa. Y, Y, Y. Đây là chữ Y dài in thường. Y, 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 Y. Cái ly. Y, y tá. Y, bánh quy. Đây là cách viết chữ Y dài.